Xin chào cả nhà nhé. Ngày hôm nay tôi sẽ giới thiệu đến mọi người một sản phẩm dưỡng da mặt của Amature nhé. Nó có thành phần là hoàn toàn từ thiên nhiên cả nhà nhé. Nó gồm chiết xuất tảo biển cúc dấu hồi và cúc lam mã, tảo biển cúc dấu hồi và lam mã cả nhà nhé. Ngày hôm nay và chị sẽ giới thiệu đến mọi người cái công dụng của cái bàn chải silicone massage tạo bọt tự nhiên này nhé. Ngày hôm nay thì chị sẽ test thử cho mọi người biết thấy được cái công dụng của nó. Một bên là silicone và một bên là chị sẽ rửa bằng tay cả nhà nhé. Chị sẽ test vào tay như chúng ta thường rửa thì khi chúng ta vừa rửa thì mình massage ra tay, là mình chà đúng không ạ? Rất là rát, là cái son nó không đi hết đâu rồi nhé. Đấy, cái son nó không đi, đang còn cái son đó. Và thì Thúy sẽ test một bên này bằng chải silicone này nhé, rất là nhẹ nhàng thôi. Là thấy không ạ? Bàn chải silicone này giúp làm sạch sâu và loại bỏ bụi bẩn tế bào chết cả nhà nhé. Công dụng của nó rất là tuyệt vời. Hết vết son này cả nhà thấy không ạ? Hết rồi. Bàn chải silicone này nó có công dụng rất là tuyệt vời. Nếu như mình để vào tay thì những vết son hoặc là bụi bẩn nó sẽ không sạch trên da và sẽ dẫn đến là bị mụn đầu đen và sạm da và viêm da cả nhà nhé. Còn đối với bàn chải silicone này thì mình massage là sạch bụi bẩn trên da rất là tốt. Và một sản phẩm như này thì sẽ chỉ có giá là 210k thôi cả nhà nhé. Và mình có thể dùng được từ 3 đến 4 tháng cả nhà nhé.